thấy tội quá. Có những người là mình đang nói là những người mà bị Covid mà tình trạng là họ tuy là đã đi test là positive, negative rồi, nhưng mà trong cơ thể vẫn bị tình trạng như là mấy cái triệu chứng của bị Covid, là như Chelsea biết giống như khi mà bị triệu chứng đó là mình mất mùi vị, mình bị mệt, rồi như bác sĩ đây nói là họ nhiều khi cái đầu óc họ không có tập trung nổi. Thì tại sao lại nặng hơn những người khác, là trước cái đó tại cơ thể của họ có vấn đề bệnh khác trước, hay là tự nhiên họ bị rồi họ bị Covid sau đó nó affect họ? Thì bị Covid thôi, nó không matter nếu cái Covid symptom is severe or not severe. Tại vì we have seen Covid cases that's very mild, not severe, but those patients can still have persistent long-term symptoms. Wow. Vậy có nghĩa là cứ ảnh hưởng gì nhưng mà chưa có cách nào để biết mà làm sao cho họ hết cái symptom đó hả? Right, so we're working on a program to treat those patients as well, some type of rehabilitation. Post-COVID wellness program is what we're developing now. Thank you. Vậy là sau này mình sẽ có chương trình giúp cho những người trong tình trạng mà kéo dài Covid mà bệnh mà cái cơ thể cứ kéo dài hoài. Thì ở đây là như Chelsea biết là những người mà bị Covid rồi đó, họ có nên đi trích vaccine cho Covid được không? Và trong thời gian như thế nào? Tại vì Chelsea nghe nhiều chuyện khác nhau lắm. Yeah, definitely. Nếu người nào bị Covid rồi question is, should they still get vaccinated? The answer is yes. The second question is, how long should they wait, right, before getting vaccinated? The official CDC recommendation is to wait for about 90 ngày. But the reason for that is not because you're going to have a bad side effect or any problem, right, for getting vaccinated early. The reason is because you have your own antibodies to protect you from getting COVID again so soon. And so they say you can wait a little bit if you wanted to, up to 90 days or after. But it's simply because you already have your own immune system. Thì những người mà bị Covid rồi thì đây là khuyên là cỡ sau 90 ngày, là cỡ như gần như 3 tháng là mới nên đi chích ngừa Covid. Thì lý do tại vì những người bị Covid thì đa số trong cơ thể đã có chất ngừa kháng đỡ sẵn rồi. Thì nên có thể là không cần chích lâu sau khi 90 ngày cũng được, nhưng mà nếu muốn chích thì nên sau khi 90 ngày. Thì ở đây là Chelsea, nhưng mà đã nói rồi với Linda, bác sĩ ở đây, thì nghe rất là nhiều chuyện khác nhau về gì chích ngừa Covid. Thì ở đây là sẵn đây bác sĩ có thể chia sẻ, Linda có thể nói thêm là cái nào sự thật với lại cái nào là chỉ là myth, giả tạo, giống như tin đồn thôi. Right, thì we follow the guidelines from the CDC, and we follow basically the clinical trial studies, right, the research studies. And basically our recommendations based on what the research shows, as opposed to all the other myths, rumors. Thì quý vị nào mà muốn biết có thể lên trang mạng của CDC để mà check thêm. Và tại vì có nhiều người họ chưa chích, họ đã nói là chích xong rồi sợ bị gì, hay là nói về chích vô người rồi cơ thể tùm lum hết, thì mình cũng thấy là thì tùy người thôi ha. Ở đây là mình có cái talk show này, mình nói đấy, mình không phải là muốn mình chỉ như mình muốn là tốt cho mọi người, muốn sức khỏe tốt, nhưng mà mình không có ép ai không muốn chích, thì họ cái là cái quyền quyết định riêng của họ. Là của quý vị nào mà không muốn chích thì ở đây những người cần chích thì ở đây mình có những cái mà resources hay là những cái gì mà gửi đến quý vị khán giả trong tình trạng mà muốn cần sự giúp đỡ của đi chích ngừa như thế nào, và cái tin tức những cái mà đúng hay sai, thì mình có thêm mấy cái resources gì out there không cho những người mà muốn biết thêm tài liệu về chích ngừa? Yeah, there's a few websites, and the other thing Dũng muốn nói về is what we're hearing about these mutations, right? We call them variants, COVID variants, and so the original virus is mutating and it's now different, right? We have a variant from England, we have a variant from South Africa, one from Brazil. We even have variants that originate here in California. And what we know about these variants is that they are more contagious than the original virus. So they're spreading faster,
than the original virus, which is why hiện tại bây giờ, I think there's about 16 states in the US where the numbers for COVID is rising. Wow. And it's rising because these other variants, they're rapidly spreading faster than the original. So that's why it's so much more important to get vaccinated now. The vaccine will protect you against the variants. And so the current vaccines we have, and the faster we can vaccinate the population, the faster we can stop these variants from spreading. Cảm ơn bác sĩ. Và thì bác sĩ đây có nói là Covid, cái virus đó, nó không phải như ngày xưa nữa. Thì ngày xưa quý vị cũng biết là một năm trước mình đã bị như thế nào. Nhưng mà sau này nó còn mạnh hơn, nó biến dạng ra, nó còn kinh khủng hơn nữa, là khi mà ai mà bị trúng cái Covid mới sau này á, là như là ảnh hưởng rất nhiều. Thì như là bác sĩ có nói là tới cái tình trạng mà mình suy nghĩ như thế nào. Có những người như Chelsea biết á, khi mà bị Covid thì họ giống như lãng trí, họ dễ quên đồ hơn. Thì cái đó là thực sự là bản thân của họ Covid ảnh hưởng. COVID. Yeah. COVID. And maybe you can touch upon the mental health. Yeah. COVID does a lot of things to your brain. Right. It first of all leads to depression, right? Anxiety, but more than the emotional health that COVID causes, it also causes direct brain damage. The inflammation that's caused by COVID. And one of the ways COVID get to our brain is actually through our nose. There's a nerve that causes us to be able to smell, right? And that nerve goes from the brain into our nose, and it's called the olfactory nerve. Is the name of it. And so it goes from the brain, it goes down, and it goes into your nostril, which is how you smell, right? We smell through our nose. So the virus goes up our nose too, right? The virus can enter through mouth, nose, or eyes. But when the virus enters through the nose, it can either go down to your lungs, causing all the lung symptoms, can't breathe, shortness of breath, right? Or the other location is because the olfactory nerve that allows you to smell is in your nose and is connected to the brain, the virus actually goes up the nerve. And as it goes up the nerve heading to your brain, it damages the nerve, which is why one of the symptoms of coronavirus is you cannot smell, right? And you can't smell because it damages the olfactory nerve as it's traveling up your brain. Wow. And as it goes up your brain, that's when it causes all the brain symptoms, the memory issues, the brain fog. I see. Yeah. Wow. Thì ở đây là khi mà Covid là thì mà mình bị là giống như người ta nói mắt mũi miệng đều có thể bị dính Covid hết, nhưng bác sĩ đây nói là khi mà vô lỗ mũi rồi á thì có hai đường là một xuống phổi của mình, cho nên là mình khó thở, ngộp thở. Còn không là thì lên tới não của mình, thì đó là lý do mà tại sao ảnh hưởng cái bộ não của mình, là mình không suy nghĩ rõ hơn ngày xưa. Thì cái đó là nó ảnh hưởng rất nhiều ở tâm lý của mình luôn. Thì có những người họ bị depressed, họ như là mất đi bản thân của họ. Thì ở đây như Chelsea muốn hỏi bác sĩ là khi mà một người mà làm business hay là gì đó mà về tính toán, nó có ảnh hưởng tới cái não của họ, thì ảnh hưởng rất là nặng đến công việc của họ. Yeah, nó affect công việc được. Nếu you can't do the budget, right? You can't do your math, the finances, it can affect those things. Vậy là có quên người yêu không? Maybe. Not do we tell how long the yêu was? How long the yêu was? How long did that love last? Thì ở đây là thì có nhiều người họ có cái lý do của họ. Như Chelsea đang hỏi là nếu mà Covid có ảnh hưởng đến họ mất trí nhớ, thì họ có quên đi người yêu cũ hay không? Hay là người yêu hiện tại, nhiều khi họ nhớ người yêu cũ mà họ quên đi người yêu hiện tại. Yêu lộn tên. Đúng rồi, nhiều khi vậy thì có thể là đổ thừa cho Covid. Right, of course, it's all COVID.